Jennifer Nguyễn và đài truyền hình Vietface TV xin trân trọng kính chào tất cả các khán thính giả theo dõi chương trình hội thoại của chúng tôi hôm nay. Chương trình ngày hôm nay gồm có trò chuyện giữa ông cảnh sát trưởng Chief Dye của thành phố Grand Prairie và một người cảnh sát viên độc nhất đầu tiên người Việt Nam, đó là ông Thái Nguyễn. Chúng tôi hân hạnh được chào đón hai người khách đặc biệt. Good morning everyone. Thank you for being on our show today again. Good morning. Welcome back actually. Thank you. Xin chào quý vị. Kính chào quý vị. That's pretty good. Yeah. Thế xin kính chào tất cả quý vị khán giả đang nghe đài và đang xem chương trình TV. Kính thưa tất cả các khán thính giả, nếu khán thính giả đã theo dõi chương trình của chúng tôi trong tháng 2 vừa qua, thì ông cảnh sát trưởng Dye và ông cảnh sát viên Thái Nguyễn có đến với chương trình trước khi ông ta ra trường. Và hôm nay sau 7 tháng 10 ngày, một cảnh sát viên tuấn tú, dễ thương, đẹp trai, người Việt Nam của chúng ta đã trở lại với tất cả các khán thính giả của đài Vietface TV. Rất là hân hạnh được chào đón ông Thái Nguyễn ngày hôm nay. Cái câu đầu tiên mà Vietface TV và tôi xin được đặt đến ông là ông có cảm giác như thế nào sau 7 tháng tùng sự tại ty cảnh sát Grand Prairie? I was going to ask him how did he feel being in the law enforcement for 7 months and 10 days to be exact. Dạ, thưa cô, kính thưa quý vị khán giả, cái công việc cảnh sát thì rất là áp lực, nhưng mà đây là ước mơ và những gì mà Thái muốn làm, cho nên mỗi ngày đều thức dậy và mong muốn để tới sở làm, và việc làm này rất là vui vẻ và rất là hăng say trong công việc, cho nên cảm thấy rất là mình đang thực hiện được ước mơ của mình, tại vì từ xưa tới giờ muốn làm cảnh sát, cho nên bây giờ mỗi ngày đi làm thì tuy là công việc có một chút áp lực nhưng mà rất là vui. Bù lại thì tôi tin tưởng rằng ông Thái Nguyễn và tất cả các cảnh sát viên tùng sự cho thành phố Grand Prairie rất là hãnh diện có một người cảnh sát trưởng rất là tốt, lúc nào cũng chú ý cho đến những thành viên trong đại gia đình cảnh sát của chúng ta. I was addressing about he's very fortunate to be joining the Grand Prairie Police Department, and next they are so fortunate to have one of the best chief of police in the nation. Because we know you for the longest time, and I know that you always been out there for your men and women. So well, thank you, Jennifer. I appreciate it. You know, the last time we were here, Ty was in the police academy, and he's now graduated and been out on the streets for about 8 months, and he is just doing a great job. And he is, as you recall, he is our very first Asian police officer for the Grand Prairie Police Department, and he is not only our first Asian officer, but he is a very, very good officer. He comes to work every day and does a great job. And I asked him earlier how he was enjoying it, and he said he's living his dream. So that's just so exciting for us. now I can tell from the look on his face that he's enjoying what he's doing right now, and he's sharing with our viewers that a lot of pressure sometimes. You all always have a good and bad day. We all are. It doesn't matter you are in law enforcement or not. As a professional businesswoman, I have my bad day as well. Countless bad day. It depends on how you deal with it. If you love your job, like you said, that you come from Vietnam and you come here and you try to live up to your dream and you succeed, and now you're very happy. Officers, and we thank you for your service. Honestly, we are so proud to have you on our show. You made all of us so proud, and I thank you. I know it's a lot of pressure on your shoulder, your family life, community, Right. your tradition, your cultural and all that put on your shoulder. You know what? Just deal with it. Live up to your dream, because happiness is always without a limit. Right. So, Chief, I understand that you've been taking good care of your men and women. Well, we're trying. You know, I think one of the great parts of Ty's story, there's so many good aspects of his story, but I think one of the great parts of his story is he exemplifies the fact that the United States is a land of opportunity. You know, Ty was born in Vietnam. Vietnamese is his first language, but he came over here and he wanted to be a police officer, and he worked hard. He learned the English language very proficiently.
He pursued his bachelor's degree at the University of Texas at Arlington, and now he is living his dream as a police officer. And I think that that's a good example for all of us, but particularly for our Asian community who is now in the United States. It's a great story of you can accomplish anything here in the United States. And I'll tell you, every day I see him, I'm thankful that he's a Grand Prairie officer. I'm so glad, because I know our Vietnamese community, which now makes up almost 8% of Grand Prairie, they are so proud to see more of a reflection of their community on our department. And then also you have that Asia Times Square right within your city. And I understand that Asia Times Square would try to host so many community events a year, and they have done beautiful, wonderful job. Well, thank you. And another interesting story, and I'll let Ty talk about this, but Ty, why don't you talk about the fact that the way you first found out about Grand Prairie PD was at Asia Times Square when we were doing our Lunar New Year celebration, and we were out there recruiting. Right. Yeah, kính thưa cô và kính thưa quý vị, là khi mà Thái mới gặp được cảnh sát trưởng của Grand Prairie là lúc đó đang còn làm huynh trưởng ở gia đình Phật tử Từ Đàm, và dẫn các em ra ngoài múa lân ở ngoài Tết Trung Thu, thì có gặp Chief Dai lần đầu tiên, và từ đó mà cảm thấy hứng thú và cảm thấy thích với lại làm cảnh sát với lại cho thành phố Grand Prairie, cho nên mới tìm hiểu và bây giờ đã trở thành cảnh sát một thành viên của cảnh sát Grand Prairie. Dạ, cái câu chuyện đó thì cũng giống như trường hợp cá nhân của tôi là lúc nào cũng ở trong văn phòng trong suốt thời gian sang Hoa Kỳ, và tôi cũng là cái người cần phải học tiếng Anh từ đầu. Thì cô rất là thông cảm cái cảm giác của ông Thái Nguyễn, nhưng mà cũng như ông Steve Dai đã nói, just like you say, this is land of opportunity. If you work hard, you believe in yourself, and you achieve your dream, you know exactly where you are going. You set your goal, your standard, and you keep on working on it. Every time I fall down, I pick myself right back up, because I'm not going to let anything stand on my way, stop my dream. I know that I cannot reach the star, but I know my journey to the star. If I keep on working harder and harder every day, I'm going to get somewhere and get to my final destination, which very good example on your case. And I believe that I met you before. Now you look more happier. I don't know, because you work with Chief Dai and you join the force and you meet so many other people. You learn few things every day, or because you just love your job. I don't know. I believe that in order for you to become a good officer, you need to have a good family. You need to have all the support from your family as well. How do your wife feel and your children feel about my dad is always out there on the street, faced with all bad people? I don't want him to be out there. So how did they take it? Gia đình của ông Thái Nguyễn là cảm giác như thế nào khi ông là một người cảnh sát? Dạ, thưa cô, kính thưa quý vị, gia đình thì cũng rất là áp lực, tại vì cái công việc này cũng khá là nguy hiểm. Mỗi ngày phải đối mặt với bao nhiêu tội phạm và những cái xáo trộn ở ngoài xã hội bên ngoài, cho nên gia đình cảm thấy rất là áp lực và cũng thấy rất là nguy hiểm cho Thái, nhưng mà cũng rất vui là Thái đang được thực hiện được ước mơ của mình, và gia đình rất là ủng hộ hết mình để mà đi làm mỗi ngày, về nhà mỗi ngày, và bỏ hết những cái căng thẳng của chỗ làm, về nhà ở chỗ làm và đi về nhà để dành thời gian với gia đình. Bây giờ cái nhiệm vụ chính của ông Thái là vận hành gì? Ông làm việc ban ngày hay ban đêm? I was asking him what is his responsibility right now. His duty is at a day shift or night shift or afternoon. Dạ, thưa quý vị, là Thái đi làm ca đêm, làm mỗi ca một ngày 12 tiếng và đi tuần tra trong thành phố, và thường thì mình có một cái khu vực mà đặt trách cho mình để mà mình đi tuần tra cái khu đó, và bên cạnh đó những gì xảy ra ở trong thành phố mà có chuyện gì thì mình cũng hỗ trợ cho những người ở bên cạnh của mình. So 12 hours shift. That's a long time. It 12 is. giờ rất là lâu đó.
You know, it is. The 12-hour shifts are long, but one of the things that we like about it and the officers like about it is it allows more days off each week for them to spend with their family. Right. Family is very important to our department. And so, although it makes for a long day, you know, one week they get 3 days off and the other week they get 4 days off to spend with the family. And, you know, one of the things I want to mention is a big part of our job is community service and dealing with all the great people in our city. And I think that what Ty is finding is, yes, there's action and excitement and putting the bad guys in jail, but there's also a great opportunity to help a lot of good people. And there's also opportunities in Grand Prairie to help those people in their first language, which is Vietnamese. Giống như lời ông cảnh sát trưởng Đai vừa nói thì ông Thái Nguyễn có cảm giác như thế nào? Là khi mà mình đi ra mình gặp mặt với những tội phạm, xong á, mình cũng có cái niềm vui là mình sẽ tiếp nhận những cái cảm giác giúp đỡ cho những cái người tốt ở ngoài đó. Thì cái câu trả lời của ông Thái Nguyễn xin dành lại sau khi những phần thông tin thương mại đã bảo trợ cho chương trình ngày hôm nay. We're gonna stop and then Thái going to respond to my question after several commercial break. Kính thưa tất cả các khán thính giả, chúng tôi xin được tạm ngưng trong vòng giây phút để cho chạy vài quảng cáo thông tin thương mại đã bảo trợ cho chương trình và chúng tôi sẽ trở lại ngay. Xin quý vị vui lòng đừng rời máy.